Xin kính chào quý vị và các bạn đến với thông tin tin tức mới. Vụ thi thể người phụ nữ trong nhà vệ sinh, vạch trần, người chồng câm điếc ôm vợ khóc tạo hiện trường giả 1 giờ sau khi bóp cổ, nhấn nước vợ mình trong lúc nạn nhân đang gội đầu ở nhà vệ sinh. Gã chồng câm điếc liền ôm vợ khóc tạo hiện trường vụ giết người, cướp tài sản, ngôi nhà của vợ chồng tới nơi. Ngày 20 tháng 5, báo Người Lao động dẫn nguồn tin từ Công an tỉnh Quảng Nam cho biết cơ quan điều tra đã xác định nghi phạm sát hại chị Phạm Thị Tuyết SN 1989, ngụ phường An Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, là Phạm Văn Tới SN 1989, chồng nạn nhân. Bước đầu Tới thừa nhận đã bóp cổ, nhấn nước vợ mình trong lúc chị Tuyết đang gội đầu ở nhà vệ sinh của gia đình. Công an xác định nạn nhân Tuyết chết do ngạt nước, phù hợp với lời khai của Tới. Một số tài sản trên người nạn nhân gồm dây chuyền, nhẫn vàng cũng đã được công an thu giữ. Trước đó, theo tri thức trực tuyến, khoảng 9 giờ 15 ngày 16 tháng 5. Chị Phạm Thị Tuyết bất tỉnh trong nhà vệ sinh, Tới phát hiện và chạy sang nhà hàng xóm, nhờ người dân đưa nạn nhân đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam. Các bác sĩ xác định nạn nhân đã tử vong trước đó. Qua khám nghiệm tử thi, cảnh sát phát hiện có vết bầm tím trên cổ chị Tuyết. Theo người thân nạn nhân, hàng ngày chị Tuyết mang sợi dây chuyền vàng và một nhẫn vàng, nhưng tài sản này đã mất khi nạn nhân thiệt mạng, theo báo Người Lao động. Thời điểm phát hiện chị Tuyết nằm bất động trong nhà vệ sinh, Tới ôm vợ khóc tạo hiện trường vụ giết người, cướp tài sản. Tuy nhiên, qua điều tra, công an xác định chính Tới là người đã sát hại vợ mình. Như đã nêu ở trên, công an cho hay do Tới là người câm điếc, có những nhược điểm về thể chất tinh thần nên việc điều tra làm rõ nguyên nhân, mục đích, động cơ gặp nhiều khó khăn. Hiện tại, Tới bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ. Quảng Ngãi, khởi tố gã chồng đâm chết người tình rồi nói nạn nhân tự ngã trúng dao. Công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với kẻ đâm chết vợ hờn rồi khai nạn nhân tự ngã trúng dao. Theo báo Pháp luật Việt Nam, ngày 20 tháng 5, tin từ cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết, đơn vị này vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đình Phúc 46 tuổi, ngụ xã Nghĩa Mỹ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án là bà Trần Thị H 47 tuổi. Theo điều tra ban đầu, cách đây 10 năm, chồng bà H không may qua đời, sau đó, bà H chuyển đến sống cùng ông Phúc thôn Mỹ Hòa, xã Nghĩa Mỹ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, như vợ chồng. Khoảng thời gian gần đây, bà H rời khỏi nhà ông Phúc chuyển về nhà cũ ở thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa để lo cho con gái sinh con đầu lòng. Đến chiều 10 tháng 5, trong lúc nạn nhân vừa dắt xe ra trước nhà thì xảy ra án mạng. Đối tượng Phúc tại cơ quan điều tra $3 như thông tin đưa trước đó, khoảng 13 giờ 30 chiều 10 tháng 5, người dân gần nhà bà Trần Thị H 47 tuổi ở tổ dân phố Vạn Mỹ, thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, nghe tiếng la hét chạy đến thì thấy bà H nằm bên vũng máu. Nạn nhân ngay lập tức được đưa đi cấp cứu, nhưng đã tử vong. Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường điều tra vụ việc. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một con dao. Nạn nhân có vết thương phía sau hông trái. Đại tá Mạnh thông tin, đến 19 giờ 30 Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệu tập ông Nguyễn Đình Phúc 46 tuổi, trú xã Nghĩa Mỹ để điều tra. Tại cơ quan điều tra, Phúc khai nhận trong lúc mình cầm dao, người tình dắt xe bị ngã nên con dao nhọn đâm trúng gây chết người. Tuy nhiên, một điều tra viên chia sẻ trên Dinh, qua khám nghiệm hiện trường và tử thi nạn nhân cho thấy lời khai của ông Phúc không trung thực. Nếu bà H ngã xe bị xóc dao thì vết đâm vuông góc, nhưng kết quả khám nghiệm tử thi nạn nhân thì vết thương bên hông trái bị đâm từ trên xuống dưới, ngoại lực tác động. Thu thập thêm chứng cứ từ các nhân chứng, Công an tỉnh và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh thống nhất khởi tố Phúc về tội giết người. Một cảnh sát điều tra nói, được biết, nghi phạm giết người dương tính với chất ma túy.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị lần sau.